quý vị. à, Hôm nay lại một chuyến nữa Binhvo-Ngoctrang sẽ đến Georgia để dự rally cho tổng thống ngày mai vào lúc 7 giờ chiều nhé. Thì từ đây đến Georgia khoảng 8 tiếng quý vị. Thì bây giờ là đã 5 giờ chiều rồi. 5 giờ chiều ngày mùng 8, 5 giờ chiều ngày mùng 9 chứ, của tháng 3 rồi quý vị. 5 giờ chiều ngày 8 tháng 3. Ok, hôm nay bây giờ hai của em xe bắt đầu rời bánh vào lúc 5 giờ chiều tại Maldora, Florida. Một chuyến đến Georgia để rally cho tổng thống Trump 2024 nha quý vị. Trump 2024, let's go. Giờ một chuyến đi này thì trong vòng 8 tiếng đồng hồ lái xe thôi, cũng không đến nỗi nào quý vị. Sẽ hẹn quý vị trong trên đường đi nha. Thì trên đường đi chúng em sẽ quay phim và làm những cái khúc phim giữa đường, giống như cũng có thể livestream giữa đường để cho quý khán giả của ở tiểu bang Georgia biết được, để ngày mai đến dự cho cái rally cho tổng thống Trump trong 2024. Ok, một lần nữa xin chào quý vị và hẹn quý vị trên đường đi nha. Khởi hành cho một cuộc rally mới, khởi hành cho một ngày mới. Ok, bye. Đã không? Motorcycle ở một trong ok, let's go. Ok, mới khởi hành ra khỏi nhà mới có 20 phút tiếp tục. Okay. Trời đẹp quá. Johnny. Vô cái thành phố gì nào cái gì quên rồi. Villa. The Valley là hiện nay ở đây á, Đảng Hoa ở đây đang thành lập một cái nhóm The Valley for Trump. Có như là những sau này sẽ những cái buổi rally của tổng thống Trump sẽ ở trong cái khu vực này đâu quý vị, ở của Lake County, là cách nhà Trang khoảng 45 một tiếng á. Đây là ở đây cụ nhân và những người cái gì nó có cái chỗ mà giống như gì bên là mình giống như cái cụ nhân mà lớn thiệt lớn luôn đó, chừng mà có để lại những cái di tích chiến tranh cho tới những cái cổ xe đồ súng, viện bảo tàng luôn đó ha. Cái đó là quay phim chụp hình kìa. Collection. Quay phim chụp hình, ta đang quay phim chụp hình nên chạy đi cố. Một cái collection cho cái đạn Cộng Hòa đó. Chỗ trong này là nhóm của Lady nữa. Hôm mà Super Tuesday á, thật ra là mình có một cái chỗ để tới The Paris này để có một cái buổi để nói chuyện với lại Đảng Cộng Hòa và thành lập nhóm để chuẩn bị cho những cái campaign cho tổng thống Trump đó. Vì do mình đi Super Tuesday nên mình không có qua được đó. Hiện nay thì Trang với Bình đang trên đường đi đến Roma, của thành phố Roma của Georgia, để cho buổi vận động bầu cử rally của tổng thống Trump vào ngày mai. Thì ngày mai cái bà Kinh Nú Bình là 8 giờ sáng và cái window mở cửa là 1 giờ, và có thể tổng thống nói chuyện sớm nhất là có thể là 3 giờ và trễ nhất là 5 giờ. Thì ai đã ở ngay thành phố Roma của khu vực Georgia, mình đến đó ra đi cùng tổng thống Trump nha. Roma là xa hơn Atlanta ha. Hát qua thành phố Atlanta qua cả tiếng rưỡi 2 tiếng. Dữ vậy đó hả? Vậy nó ở cuối cùng của cái hướng mà Georgia luôn hả? Để qua tiểu bang khác hả? Georgia lớn lắm, Georgia còn rộng lắm. Mình tới Rome rồi đó chứ? Chưa. Đi Fulton rồi nè, đi cũng thấy quen đâu bạc đó.
mọi người rất là yêu quý Tổng thống Trump. Hiện nay thì quý vị cũng thấy cái hành trình mình đi tới cái giai đoạn này là nó tuyệt vời lắm quý vị. Và cái điểm mấu chốt cho về quan trọng là làm cho mọi người cố gắng bừng tỉnh để mà đi bầu cử thôi. Đó là cái mục đích cuối cùng của tất cả những gì chúng ta muốn làm, đó là vận động cho mọi người thấy được cái hành trình của Tổng thống Trump và ông đang đi đâu, đến đâu, làm gì. Và cái điểm bầu cử của là cái điểm quan trọng nhất mà Trang với mình đang Ủa đi sao tới. còn sớm thì mình không nói à? Nói chuyện đây cái nhảy vô chuyện khác rồi. Bây giờ là cái cổng hồi nãy mình thấy cái cổng vô không hả? Nguyên cái thành phố đẹp Paris của nó là như vậy đâu quý vị. Nên em gán cho qua khúc này cho quý vị thấy cái thành phố này nha. Khúc này thì có mấy cái downtown lớn nè, đẹp lắm quý vị. Ngay chỗ này có mấy cái LED nữa, có mấy cái nhà hàng. Cái khu này là một cái khu của LED County mà phải nói là đỉnh điểm là những cái người họ về hưu á quý vị. Và bác sĩ, luật sư, kỹ sư được ở đây rất là đông luôn. Và nó có những cái sunroof rất là đẹp luôn nha. Trong này có mấy nhà hàng ngon lắm. Ngon lắm. Nhà hàng nó làm những cái khu shopping center vậy đó. Dạ. Tập trung lại xung quanh với nhau. Rồi có movie. Hello quý vị, trạm dừng chân tại Bucky Hallway. Đây là trạm dừng chân đầu tiên trên đoạn đường đi từ Florida lên Georgia nha. Đây là Bucky tại tiểu bang Georgia mà đang còn refill xăng đấy quý vị, xăng đang chạy. Quý vị thấy không? Đó. Và trạm dừng chân này là trạm dừng chân đầu tiên để mà cho mọi người đi đó vừa đổ xăng clean up đó. Và đồng hành cùng magazine để đi đến chơi cho ngày mai tại Georgia nha. Wow, mà trời bây giờ đang mưa đang lạnh nha, gió lạnh lắm quý vị ơi. Wow, wow mày ha, gió lạnh, gió đang lạnh lắm nha. Lạnh cái gì? Gió đang lạnh lắm. Rất là lạnh luôn. Windy. Ok. Gió lạnh nhưng mà chạy vô đồ sắt đó. Ok quý vị. Ok này. Turn left onto Vietnam Veterans Memorial Parkway. Then turn left onto Richard B. Russell Parkway. Proceed to the route. Vô cái sân bất kỳ lạnh lắm. Oh my god. Lắm lắm nha. Vô lạ luôn. Đây là cái sân bất kỳ quay đồ ăn đồ uống lúc nào cũng là tha hồ hết trơn á. Đó, ghé vô bất kỳ lấy thêm một chút xíu đồ ăn để đi đường, giờ ra xe đi tiếp. Trời thì bắt đầu hơi lạnh rồi đó, mưa rồi quý vị. Hiện tại cho trà nó còn mưa nhá. Wow, gió lạnh á, trời này gió lạnh lắm. Trời mưa và gió lạnh thế. Tiếp tục đi. Mưa lạnh, gió lạnh, mưa gió lạnh. Đứng lạnh trên lúc đứng lạnh luôn, lạnh lắm đã. Để cho trà tới đây hả? Ồ vậy hả? Đâu rồi khó rồi lên xe trước. Lên xe rồi quý vị ơi, lạnh lắm.
gió, tại vì có mưa đó, thành ra trời bắt đầu lạnh. Trời đang mưa, trời đang mưa cho nên gió lạnh lắm. Bây giờ thì đã tới chia việc qua khỏi địa phận cho ra khoảng 2 tiếng đồng hồ rồi, cho nên bây giờ chạy thêm khoảng 3 tiếng nữa thôi. 3 tiếng nữa sẽ tới. Ok quý vị, chia sẻ cùng quý vị một chút xíu trên đường đi nha. Món ăn mỗi ngày mỗi hấp dẫn hơn cho đi ra lì nha mọi người. Hôm nay tiến bộ quý vị. Tiến bộ lắm nha. Mua cho lên cái đùi heo luôn, đùi heo, đùi vịt luôn. Đùi vịt quay đã không? Cái này là ngon lành nha. Đừng có nói tôi cho ăn bị gói hoài nha. Thấy không? Làm giỏi là lên lương đó quý vị. Được đùi vịt luôn á. Lên lương á. Hôm nay là đem theo vịt quay nè, heo quay nè, chả cá nè, nước tương ớt nè quý vị. Trời ơi, ăn là thôi hết bài luôn á. Rồi cái nước tương này không là đã chết người nè, coi nè. Thấy chưa, ngon không? Ngon lắm. Bây giờ 10 giờ, còn thêm 3 tiếng nữa tới. Sao không cho máy xe nó nghỉ xíu mà mở. Nó ồn quá. 10 giờ rồi. Bây giờ là 10 giờ, còn chạy thêm 3 tiếng nữa thôi. 1 giờ ha, 1 giờ đã tới nơi. Mà giờ 10 giờ lại cho ăn cơm rồi, ngon lành không? Thấy đàng hoàng không? Quá trời quá đất luôn. Giờ mới đổ xăng xong nên 3 tiếng nữa là vừa tới nơi luôn. Tới nơi là mình sẽ vô một cây xăng khác nữa, trăm xăng đầy để chuẩn bị xăng cho buổi tối quý vị. Tối nay ngủ mở máy lạnh rồi đó. Mình phải, nếu mà cái phía ngoài mà ngủ được thì mình sẽ ngủ, còn nếu mà mưa với gió lạnh quá thì mình lại lên xe, nhưng mà mình phải xếp hàng với mọi người anh ha. Ok, ngon ghê không? Ngon quá. Giỏi không? Tiến bộ không? Nè, lấy thêm miếng thịt heo quay khoe với bạn mọi người coi. Heo quay rồi hả? Heo quay nè, đó, heo quay ở dưới đó. Trời ơi. Heo quay rồi. Nè. Trời ơi. Nè. Em hạn chế không cho anh ăn mỡ nhiều nữa. Từ trong rồi. Này chả cá. Tới ngon quá. Ngon lắm. Đã không? Nước tương ớt nè. Anh lại đem chai nước tương anh, nhưng mà nhớ lại là làm nước tương ớt vậy nè quý vị, ngon lắm. Cơm nó nguội cỡ nào á, mình ăn á rất là ngon luôn. Em làm đúng không? Em pha sẵn á, mình chế vô trong cái chai luôn, cũng được. Thì em biết rồi, nhưng mà thẳng có cái hũ này em để sẵn cho nó dễ múc á. Mình cẩn thận thôi. Anh ăn lúc tôi xe ngừng vậy đỡ. Còn em ăn sẽ lúc anh chạy. Đó. Không có đem canh đồ theo được, tại vì cái món canh á là nó dễ đổ với nó dễ nguội lắm. Và ăn nước mì gói thì ăn hoài nó nóng. Nên hôm nay không tăng lương không? Thấy giỏi không? Thấy không? Đỡ quá. Giỏi không? Làm miếng đùi vịt nữa. Gặm tiếp đi. Đáng lẽ em nướng tới kỳ rồi. Cái em đi sáng nay em đi chợ đi supply sớm với vì cái thôi. Thấy vịt quay con quá nên là mua vịt quay ôi đem theo. Rồi vô mánh rồi. Hôm nay là hoành tráng không? Nó được thưởng. Lại được thưởng. Lên lương. Ôi. Ok. Một chút hình ảnh cho quý vị thấy bữa ăn tối khi đi ra lì ủng hộ cho Tổng thống Trump. Rồi chúc anh ăn ngon miệng nha. Cái này là ăn cơm nguội đi rau lì nè. Chứ không phải đi ăn tiệc ủng hộ Tổng thống Trump đâu nha. Ăn cơm nguội ủng hộ Tổng thống Trump. Ok. Hẹn gặp quý vị ở video tiếp theo nha. Yeah. Ăn ngon miệng nha, Bình Võ. Ngon lắm. Ngon lắm. Ngon đã quá, không chắc quá trời chấp luôn. Ngon lắm. Ngon lắm. Chắc là ăn cơm mà có miếng nước tương hơn. Đó. Trời ơi, lát xong mà uống được xá xị nữa nè quý vị. Rút cái bia là ngon bá cháy luôn, tiêu hóa liền. Chạy 3 tiếng tới nơi là bắt đầu vô quay phim gặp mọi người. Rồi chấn cờ xong rồi nã lưng ngủ 3-4 tiếng thôi. Tới 4 giờ sáng là 5 giờ là mình dậy. Hy vọng nó không có mưa, chắc còn mưa là phải khỏi xe. Hy vọng là đừng mưa nha mọi người. Chúc cho buổi ra lì ngày mai đừng có mưa.
để có một cái buổi vận động cho tổng thống Trump thật là đẹp với những cái lá cờ bay phất phới ở thành phố Rum và ở Georgia nha. Ôi, coi chừng chúng ớt cay rồi la làng nha. Ok, ngon không? Đã không? Ok. Ăn ngon miệng nha, Bình võ. Thank you. Bây giờ là còn 3 tiếng rồi mới tới nơi. Khoảng 70 mai nữa tới Atlanta. Quý vị nhìn ngoài mà mưa kìa, mưa thấy ghê không? Mưa lớn lắm nha quý vị. Rất là tình hình luôn. Nếu mà cái cơn mưa này mà nó kéo dài cho tới sáng nha, nguyên một nhóm người coi như là ở ngoài mưa nó rất là tội luôn. Và trời xí cũng không có căng được. Nên là bây giờ là sẽ vừa chạy xe vừa cầu cho sáng nay hết mưa ha. Đó, sau khi ăn cơm là lên đường chạy tiếp đó quý vị. Thì thấy mưa nó bay luôn á. Mà cái mưa này không những mưa không mà nó sẽ làm cho mình nhiệt độ á nó xuống á, nó sẽ lạnh lắm. Nó trời lạnh cái gì cái lạnh nữa chịu không nổi đâu. Tập hình lẫn nhau quý vị, rất là thích nha. Thêm một cái cũng chiên kẹo ăn ngon và bắt đầu một hồi là con mắt nó kéo xuống quý vị, căng da bụng trùng da mắt mà chạy trong màn mưa này, trời mưa này chùm mền ngủ rồi thôi. Đã lắm á. Giờ này mọi người nó còn là đẹp ấm chăn êm yên giấc. Cali là giờ mọi người đi làm về càng ăn cơm coi tivi. Ngoài phone kiếm vài đồng minh mấy chuyện. Mưa lớn quá. Rồi ngày mai la chứ. Mưa lớn lắm mọi người, mưa rất là lớn luôn. Mưa lớn thì wow. Tay lái phải cứng nha quý vị. Chạy cái chiếc xe này á, có một cái là hai bên đó, cái cản có đèn của nó quý vị nha, hai bên cái này rất là khó mà bao quát hết được phía sau đó quý vị. Còn phía trước là cái đầu nó nặng á, mà gió anh không rất là khó chạy. Với lại nó làm cái tầm nhìn mình nó không có xa, tầm nhìn ngắn lắm. Dạ thế là quen đó vì phải lắc được đó, cái khoảng cái xe mà nó vượt qua của mình chạy chiếc xe mình chạy quen rồi đó, cho nên mình canh được cái khoảng cách với lại canh được cái đường mà mình đi. Còn là lạ là mà mới hiểu mà trời mưa tụi này đi rồi đó là quý vị nghe bây giờ sẽ chạy nữa và còn tốc độ ra nữa không các bạn sẽ quay cho mọi người xem tiếp nha. Đó, ở đây là mình đi vô Atlanta nè quý vị, đi ngọt đó. Mà trôi trà có cái rồi quý vị biết không, rất là đông, kẹt xe dữ lắm quý vị. đúng rồi, mất ngày Có một lần mà đi cỡ nhất mà 5-6 giờ mà ra khỏi đó 8 giờ luôn. Kẹt ngắt luôn quý vị. Những cái đào thao anh hả? đau sao Atlanta nếu mà muốn đi cái đó là qua trước lúc 2 giờ thì ok, mà sau 2-3 giờ 4 giờ là hết qua luôn, là hết chụp. Nha, họ sẽ chia sẻ tiếp nha. Cách đây 3-4 năm là cái mùa trên phép này là mình dẫn con mình đi. Đúng rồi. Flat Mountain nữa. Ở chỗ cha này có Flat Mountain thì có gì cho nên kỳ đi đó. Cho mình gọi leo núi. Càng nặng một lớn lắm mọi người ơi. Đi trước là dằn phủ luôn á. Tôi lên Bình Võ chạy xe cẩn thận nha.
Đó, giờ này đi ngang qua Giờ đao này thao mà họ lên ở Choi Trà nào mà coi như là quá trời luôn quý vị, xe khổ luôn. Ôi, đông lắm. Ồ, quá trời quá đất chị ơi. rồi. À, dạ đúng rồi. Thì bởi vậy mới có chuyện đấy đấy. Đó, về là chỗ đó mình muốn cho nó clear chỗ đó đó, mọi người phải nhìn thấy những cái điều đó, tại sao mà lại kéo qua dài hoài như vậy phải không? Mà khoác chiếc áo rồi đi vào trong đó. Đao thao đấy, đao thao Atlanta đấy. Đó, Em đi tới cái đào thang của Atlanta rồi đó. Mùa lớn lắm luôn á, có thì to luôn á. Chắc buộc xe chứ đó hay là buộc xe đem ghế theo rồi đó, tại nếu mà không mưa là cắm trại phía ngoài đó nó đỡ hơn nằm trong xe, nhưng mà kiểu mưa lớn kiểu này là chắc nằm xe rồi. Dạ. Có chứ, trời ơi, trang bị rõ ràng đầy đủ. Làm sao chị? Có chứ, bây giờ là tối này chiều nay là đã có tầm mười mấy 20 người rồi. Họ ở các tiểu bang khác họ tới luôn hả? Để ngoài đó chứ. giờ xe kẹt ghế sợ. Dạ, nhiều khi lần trước kìa, mấy cái lần trước mà ở phía bên trong mà nhất là sợ nhất là mấy cái chỗ mà đồng trống với lại sân bay á, này mình mới sợ nhất là mấy chỗ đó nên mới bị đó. Đó, chỗ trống vắng thì rất là lo sợ đó, tại vì nó đi từ cái sau hoặc nó đêm nó vắng chụp mất luôn à, mình đâu có thấy được nó đâu. Còn đó, ở chỗ cao thao và mấy chỗ khác thì nó hạn chế đỡ, nhưng mà châu trà này là bị quái lắm, trời ơi thầy. In 2 miles, keep right onto I-75. Rồi. Quý vị, Roma, Georgia. Use the right lane to take exit 290 onto State Route 20 toward Rome. Rome. Rồi. Hả? Đây là chip right. Nó đi bên đây là cái thành phố này để ra liền ngày mai nè. Bây giờ anh để ý nha, cái chỗ ra liền sẽ là những cái gần những cái sân bay cho tàu không máy bay xuống. Giờ đổ sân bay. Đi năm 2020 ha. Anh cu vô kìa. At the light, turn left onto State Route 20 west toward Cartersville. Đường khó chạy lắm nha mọi người, cu rút rồi lại hết trơn. Kia. Em biết cách có xích beo không? Đường giờ này là đã là 1 giờ rồi. Đường tiếp nữa mới đến chỗ rau liền. Trời mưa thành ra mình đi tối tối. Nửa tiếng nữa về, nửa tiếng nữa mới tới chỗ rau liền.
Mình đi do ra thì chỗ nào lúc nào cũng tới khu vực này, người ta tới lúc nào thấy vẫn là thương. Mà chỗ ra thì đâu có vắng đưa thôi đâu, lúc nào cũng đông mà. Trời ơi, phải nói chỉ có chỉ có rau đi cho Biden mới là vắng bóng người đi. Cái tòa nhà đó gì mà nó đỏ hết trơn vậy? Đẹp quá, đẹp đẹp. Nó là cái gì vậy? Stay Đẹp in the quá. middle lane. Bị quẹo à. At the light, use the left 2 lanes to turn onto US 411 South. Turn left. Dạ không muốn thư không chơi đèn đỏ với sân được không? Thì cái sân nó nặng lớn như vậy. Anh cái này cũng 411 hả? Cái sân nó lớn quá trời chứ. Highway 411 này. At the next light, keep right. Bên kia phải phải. Chỗ này là cái trạm xe điện. At the light, use the right lane to keep right onto Joe Frank Harris Parkway Southeast. Hello quý vị, đây là trạm dừng chân thứ 2 đây, đang còn ghé đổ xăng và cách chỗ rau lì trong vòng nửa tiếng nữa thì ghé vô đây để đổ xăng. Và trước lúc mình vô cái chỗ mà rau lì đó quý vị thì để cho xăng cộ nó đầy đủ trong xe biết không, chứ không thôi là nếu mình vô trong đó là lỡ mình đậu xe lại đó mà mình mở máy lạnh cái đồ đó với lại cho máy xe nổ đó thì mình phải fill xăng cái này đúng không, chứ lỡ mà đang còn nằm hết xăng thì hơi mệt. Chính vì vậy mà trước lúc mà vô cái chỗ mà nghỉ ngơi thì khi nó là mình phải fill cho lại bình xăng để sáng mai mình về cái lúc đầu là xong cái lúc đầu là mình lên vô hoặc là mình nổ máy xe xong cả một ngày cũng không ăn được gì cái xăng đổ thì mình phải như vậy. Cho nên có gì theo còn đâu đây đủ. In 1 mile, turn left onto Broad Street. Nói. Rồi, còn có 4 phút nữa thôi quý vị ơi, đã tới rồi. Còn 1 mai rưỡi nữa thôi. Đây là thành phố của cái Rome, Georgia nha. Ở trong này có này xăng lớn. xăng cây. Tới nơi địa điểm để coi thử đậu xe đậu cổ như thế nào nha. Giống như mọi khi vậy đó, đến đây cái là phải đi vòng vòng một cái khu vực để ngày mai rao lì như thế nào, rồi sáng sớm đúng 5-6 giờ sáng là phải tới nơi rồi, 8 giờ cho xe vô, hy vọng kiếm chỗ đậu xe cho nó outside chút xíu để mà cho cờ kiết rồi nó lên. Còn có 1 mai mấy nữa thôi tới rồi. Đây là thành phố của Georgia quý vị. Ngày mai tổng thống Trump có buổi rally ở trong một cái trung tâm hội nghị. Nơi đây thì bây giờ đây là trong cái thành phố của cái downtown ở chỗ này nên thấy cũng tiện lợi nhiều thứ quý vị, có tất cả mọi thứ luôn mà cách chỗ ra đi chỉ có 2-3 phút.
Vậy thì sáng mai á, có thể nói là cái đoàn xe của tổng thống sẽ đi ngang đường này, như vậy thì nó rất là đẹp. Mọi người sẽ ra đứng chào, và có lẽ là sẽ có một cái đoàn cảnh sát hoặc là một cái khúc phim rất là hay cho quý vị xem cho ngày mai. Đối với team Trùm sẽ gửi đến cho quý vị. Bốn trăm mấy, 735 Go past this light. Omega Then at the next 735 turn left. million. Wow. Tổng số không biết làm gì đây. Ai biết gì ở trong cây xăng mua số hàng. Chúng số tặng tiền cho tổng thống đóng tiền phạt. At the light, Này turn tiền left phạt onto luôn quá Broad trời Street. rồi. Đây là đường đi vào trong cái trung tâm hội nghị để ra đi. Quẹo anh. In half a mile, the destination is on your right. 301 West First Street. Đã tới nơi nha mọi người. Ba cái đèn đỏ nó là tới rồi. Bán cờ, bán đồ qua này ra nè. Wow, trong này một cái trung tâm luôn đó. Nó ở đây cũng capital. cái đào thao ha. Hai đèn đỏ nữa nha. Đó, tới kìa, ghế kìa. Xe ta được. Xe trong bên kia. Tới rồi nha. Mấy cái The destination is on your right. 301 West First Street. Arrived. cái xếp nữa chút ngồi luôn. Hey, how are you doing? For French TV. Yeah. Are you going to the meeting? We go to rally tomorrow, so. Yes. Hello quý vị, đã đến Rome rồi quý vị, ngay chỗ Rome của Georgia đây. Xe cộ đang còn đậu ở đây và mình đến đây vào lúc là 1:30 sáng. Ok quý vị, và cái đường lên ngày mai sẽ đứng ngay đây. Đây là đường sẽ đi bộ. Ok. Phía sau này rất là đẹp luôn, nhưng mà bây giờ người ta rào hết trơn rồi. Đấy, cảnh sát rồi bây giờ vẫn đặt đây quý vị. Ở đây là khu vực ghế đậu ra đây. Bây giờ nó làm ra không tiện nè. Xí nằm ở dưới này thì ấm em ha. Đã luôn á. Hả? Không biết nữa, để coi coi. Hello. Hey, how are you doing? See? How you doing, man? How you doing? How you doing? Very good. How you doing? Very good.
I got y'all picture. I'm gonna give it to you on your Facebook. It was with the rally we use in North Carolina. Yeah. You use it. So, beautiful. Come back and play again. Cầu ở râm mà đẹp quá. Ra đi ngày mai ở trong đây. Có cái clip này đẹp hay không quý vị? Cái cầu đẹp không? Cầu Rơm mơ. Cái trung tâm hội nghị để ra lì là ngày mai là ở trong này. Giờ xuống một cái góc đường nữa. Đây là cái đường vào khách sạn. Quanh quay nè, cái lốc quanh thử ra đó ha. Quẹo đất, quanh quay đất quẹo đất, tới đó. Dạ đến nơi nha mọi người. Luôn. Đó trả tiền hả anh? Đậu xe đó luôn đi được không? Cờ trùm rồi đó nên em mới nói nè. Đây đó. Bạc kinh nè. Trả tiền đúng rồi. Mình ra mình bấm sai nha. Ok. Đã tới nơi nha mọi người. Bây giờ là 2 giờ 10 phút sáng quý vị. Đây là một cái parking của hotel. Nhiều người đến đây rồi thì vận động ở đây. Nếu mà ngày mai mà mua vườn thì mua hết. Đó, cho nên có nhiều người đang vận động ở đây, ngủ lại ở đây. Xe ta đậu bên này. Good morning quý vị. Bây giờ là 7 giờ 50 sáng. Mọi người đang còn đi đến check-in deadline. Đang dừng rạp. Trời. Ra quá trời quá đất, đông lắm. Ước tính hôm nay lên có thể là 25.000 người nha quý vị, trên 25.000 người trong ngày hôm nay. Hello, morning. Morning. Hello. Hello, bro. Hello. How are you? Đây là zombie của Georgia. Đó. Đang làm cờ. Hy vọng là hôm nay là sẽ buổi rally dự kiến sẽ có 25.000 người, mà mình thấy chỗ đó nhỏ lắm nha mọi người.
mấy bạn trẻ không dễ thương không? Y'all going in? Yes. We go. We there. It's ostrich. Mình đang ráng chờ để cho cái buổi rally của ở đây quý vị. Trump hat. Never seen before hats. Never seen Trump hat. That's all I need. Anh Lan là trọng tâm của tất cả mọi người đó, báo đài rồi đầy hết luôn đó. Lên nữa đi anh. Mình nó có cái cờ lớn lên nha mọi người. Biết là về đây. Có gió rồi, nó đẹp lắm mọi người. Bây giờ đã 10 giờ 20 sáng. We want Trump! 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 Let's go, brothers! I didn't know what was going on. Fake news! Brendan got denied again, 17 minutes. He ain't got like millions of, you know, like CNN. There you go, it's coming! There's 2 lines. Which way? Get light in. Bring in.
Section's right back here then. Okay. Where do they start back? Chào quý vị, sau lúc đứng chờ bây giờ đã là 11 giờ 10 rồi, 11 giờ 15 thì tất cả mọi người đã vào bên trong và đây cũng giống như thường lệ một nhóm Binhvo và Bon đã ngồi về trước rồi quý vị đó, và sau lưng là tất cả mọi người đang còn cái invite vô nha đó, và bây giờ vẫn còn sớm cho nên mọi người vẫn chưa thấy được đó. Từ đây tới đó thì khoảng 10 đến 12 feet thôi là tổng thống sẽ đứng đây speaker, và đây mình nhìn ra tất cả mọi người đã ở đây tất cả mọi người đã đến đây và new thì là đây. Oh wait, fake news. Ok, 145 đó, tất cả mọi người đã đến đây. Wow, đông lắm, phía trên nữa, nhưng mà ở dưới này pool là phải phía trên nữa, nhưng mà nó đông. Yeah, go. Đấy, quay này. Mọi người thấy không? Very good job for last night with President Trump and everywhere, and now see you again for President Trump's photo. And see where America had with Joe Biden. And when Joe Biden see him where America had, that's it. That's it. Now see her, and I hope talk with her a little bit. Hey, good job. Who like her for president? Very good job, oh my God. Oh my God, we're on the house floor. We do it. Yeah, give it, work hard. See? Yeah, we do here. Good Okay, job. very good. Yay. Thank you. Yeah, she's very friendly, you know, always. Married, everybody does. Oh, I got that. See you in Donna. And we love you too. We'll see him back. Yeah. Now everybody move out more.
We'll all move down one seat. Okay. Thật phân ra đi quý vị. Không ra đi. their country, their faith, their beliefs. They have corrupted every facet of American government, weaponized it against you. While they watch our cities burn and violent crimes skyrocket, you and your families pay the price. Out of control inflation, an economy wrecked, a nation in decline. This is Joe Biden's man. Failed. Quý vị thấy không? Bên trong nó thì quá đông, bên ngoài này đứng này. Tất cả mọi người cộng ra bên ngoài này để mà một phần thì hút thuốc nhưng một phần quý vị mọi người đứng bên ngoài rất là đông, tại vì hết chỗ vô rồi đó. Bây giờ người ta đứng bên này và ngồi quay cái gì để cho quý vị thấy nè. Đó. Camaraderie right here. Yes, it is. Kia ra My đây name's cho Walt. thấy không? Leon See ya. Chadwick. Nice to meet you. Shake my other hand. Shows the best. No. Như vậy luôn đấy, quý vị đông lắm, vô không được, thành ra người ta đứng ngoài này bắt xin. Cho quý vị thấy được cái cảnh mà đi rao đi, những người nào vô được, người nào không vô được quý vị. Để quý vị chia sẻ với quý vị nha, được thấy được mọi người đã ngọc rao đi như thế nào. Let's go. Let's go. Rao thì đông vậy đó quý vị. There you go. Marxist and fascists. We will throw off the sick political class that hates our country. We will rout the fake news media, and we will liberate America from these villains once and for all.
Ladies and gentlemen, please welcome to the stage former United States Representative Doug Collins to lead us in today's invocation. How we doing in Rome today? Is there anybody here come to see the next president of the United States, Donald J. Trump? Well, all I know is this: when the president gets here, he's going to hear from you. But also, I want the current president to hear from you right now, because in Georgia, we know that when you come here, that we believe in God, we believe in this country, and we believe in family. And also, as a reminder to this president, her name is not Lincoln Riley, it is Laken Riley. So if you're ready, and I see you're on your feet, we're going to give thanks to the one who let us be here today. So if you'd rise and join me in prayer as we get ready today. Heavenly Father, you are amazing, because you have given us to Georgia. We're working to ensure we protect our food security and food safety. We understand that agriculture is national security, and I know Donald Trump does too. And with him in the White House, we can make sure China don't buy any land in America. We can ensure that we protect our nation from them. We can protect America from those who want to do us harm. And putting Donald Trump in the White House makes that happen. We got to have your help. It runs through Georgia. This election comes through our state. It's up to us. We've got to get excited. We've got to go to work. And with your help in November, we'll elect Donald J. Trump as the President of the United States. Those America First policies matter. And today, I hope you join me as we salute our flag, as we honor our country, as we honor those that come before us that protected this institution, as we honor those that stood for the principles that you and I believe in every single day. So join me in an honor to our nation and a pledge to our flag. Please remove your cover if you're covered. I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic which stands one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all. Amen. Here's to America. Here's to Donald J. Trump as the next president. God bless you, Rome. God bless you, Georgia. Y'all have a wonderful day. Stage Faith and Freedom Coalition Director of Events, Joy Kreisman, to sing our national anthem. Can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gathered proof through the night that our flag was still there. Oh, circles the star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the USA! USA! Ladies and gentlemen, please welcome to the stage.
So let me think about what they've done. Think about it. It's been now 8 years almost that they've been after him. They spied on his campaign. Then it was the Mueller investigation. Then it was the impeachment. Then they raided his home. Then it was the special counsel. Then all the indictments, including the crazy one down here with Bonnie Willis, right? Then it was the 14th Amendment, and it doesn't stop him because he's truly fighting for us, fighting for the values and principles that make our country special. My favorite scripture verse is this, 2 Timothy 4:7. I'll finish with this. Paul's the old guy giving advice to the young guy, Timothy. And he says, fight the good fight, finish the course, keep the faith. And I tell people I love that verse. I love that verse because of the action in it. It's not wimpy, sissy words. It's fight, finish, keep. Yes. Americans are not timid people. We're people of action, and that is certainly President Trump. And that's why I'm so excited about this crowd and the people across this country who are going to put him back in the White House here in 8.5 months. That's what we got to do. Ladies and gentlemen, we need Trump back in the White House. We do. Yep. You all know that, and that's why you're here. The next guy who's coming up here, we also need this next guy in the United States Congress. He just announced he's running for Congress in this great state, Brian Jack, in the state of Georgia, a native Georgian who's worked for President Trump for the past 7 years, a super guy, the kind of guy we need in Congress so that when President Trump's in the White House, we can get done what the American people have elected us to get done. We can do what we need to do what we said we would do. That's Brian Jack. Welcome him to the stage. God bless you all. Well, thank you, Chairman Jordan, for that ringing endorsement. Could transform our country. I was privileged to serve in his White House all 4 years, from the first to the last day of his administration. And I'll tell you, I did not realize how many incredible things we accomplished until we saw the movement that you all propelled. We accomplished incredible things for the people of Georgia. We secured the southern border. We enacted common sense policies that incentivize the stop of illegal immigration. We passed the historic Trump tax cuts, which I don't know about y'all, but put a lot of money back into all of our pockets. And together, we helped appoint and confirm conservative judges and justices that uphold the rule of law and interpret the Constitution as written. I'm running for Congress because, like Congressman Jordan and the many congressmen you'll see today, I firmly believe that President Trump needs strong, loyal, and effective allies in Congress to enact that America First agenda that you all propel. Yep. And I'm proud to be here today because I know that the people in this room are what makes the America First movement unstoppable. So to those of you who drove up from Georgia's 3rd Congressional District, from Griffin to my family's hometown of Buchanan, and from LaGrange to Peachtree City, I promise you that I will never stop fighting for our America First agenda, and if you elect me to Congress, I will be President Trump's foremost and strongest ally to make America great again. Yes! But enough about me. We are all here today to welcome the now official Republican nominee for president, Donald J. Trump.
Well, I mentioned I've worked for President Trump for the last 8 years, and during that time, I've gotten to know him extraordinarily well. Also, outside of the world of politics, I've gotten to know him, and I don't think he gets enough credit for it, but I think we would all agree President Trump has an amazing family. And I think we also can agree that you can tell a lot about. Hello, Floyd County. No. Let me get one thing straight with you right now. I am not running for any elected office. The only thing that I'm doing here in Floyd County in Rome, Georgia, and for the rest of this year until November, is making damn sure that Donald J. Trump is the next president of the United States. In January 2017, when he was inaugurated, he got a few people in the White House. I was in that meeting, very small meeting. He laid out the agenda like a business guy would, like an outsider would. People said, oh, you can't get that done. Well, guess what? In 1 year, we passed a historic tax cut. He got regulations pulled back. Guess what, guys? Within a year, we became, yes, energy independent. And finally, remember Dodd-Frank? Remember that? Well, we changed that and we saved 4,000 community banks in this country thanks to Donald J. Trump. It didn't stop there. That created the best economic turnaround in U.S. history. In the midst of that, 6.6, listen to this now, you'll never hear this on CNN, probably not even on Fox. 6.5 million people were pulled out of poverty because of Donald J. Trump. Guys, there's more work to be done. He stood up to China. He stared down Kim Jong-un. He told Putin, well, I'm sorry, I can't tell you what he told him, but he told NATO, pay up or we're out. Yep. And he backed it up, and they started down the road to pay their fair share. What we've got to do now, oh, I forgot something, y'all. Donald Trump loves America. Donald Trump's going to win in November, and we're going to change the world. God bless you. God bless America, and God bless Donald J. Trump. Thank you. Everybody. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage Lieutenant Governor Burt Jones. Thousands of proud, hardworking American patriots. You are amazing. You built this country. You built this country. This has been Tuesday. Yes! Woo! They call it Super Tuesday for a reason. We want to. And now we're just days away from officially clinching the Republican nomination for President of the United States of America.
I want to thank the millions of incredible supporters whose hard work and devotion have led us to this incredible moment in history. You know, this is a movement the likes of which this country has never seen before. No movement I don't think, and it has nothing to do with age. I know people from 80 to 90. I know one man from 80, he was a loser all his life. When he turned 80, he made $1 billion doing something from 80 to 90. Amazing. And I know other people over 90. It's not an age thing, it's a competence thing. It's a competence thing. They got to stop. They do the age thing. And they always have me as his age. I'm 4 years younger. Right. So 4 years is a lot, but it doesn't matter. They do the age thing to try and get Trump. Let's get Trump. Always, they never talk about his competence. He's grossly incompetent. States are granted immunity from deportation. Thus, when this monster showed up at our border, he was set free immediately under the program that Crooked Joe created. I call it free to kill. It's free to kill. On Thursday night, Joe Biden was confronted over this cruel policy. And what did Crooked Joe reply? And Marjorie, I have to say, you were very brave in trying to bring up a point. Very brave. Very brave. That takes courage. It's not easy to do, stand up and do that. That's not easy to do, Marjorie. We understand that. He got Lincoln's name wrong. Calling her Lincoln. No. Mixing her up with the football coach, right? Yeah. He got the name wrong, Lincoln. And when he asked, what about all the legal citizens who kill people? That's what he said. What about all the legal citizens? When he was asked, what about all the legal? In other words, making excuses. Then just moments ago, I don't know if you heard because you've all been waiting online for 2 days. Yeah. But just moments ago, this was just before coming up, they just told me prior to what I'm doing right now, that Joe Biden went on television and apologized for calling Lincoln's murderer an illegal. He didn't want to call him illegal. He said he should have called him an undocumented, not an illegal, and he wanted to apologize. They want to call him another name. Did you ever hear the other one? Newcomer. A newcomer to our country. Are we going crazy or what? Is this country going crazy? Yes. How about that one? Newcomer. The newcomer. Now here's illegal. And I say he was an illegal alien. He was an illegal immigrant. He was an illegal migrant. And he shouldn't have been in our country, and he never would have been under the Trump policy. USA! And Biden should be apologizing for apologizing to this killer. Joe Biden, and you understand what's happening here. Joe Biden has no remorse, he's got no regret. But it's no wonder that Joe Biden and his thugs are so desperate to stop us. They know that we are the only ones who can stop them. We're the only ones. There's nobody else. Nobody else. We're going to stop people. We're going to turn our country around. We're going to make our country so powerful, so great. That's why they are weaponizing law enforcement for high-level election interference against Joe Biden's top and only political appointment, a guy named me. A guy named me. Joe Biden and the fascists that control him are the really compromised. But we don't need to get rid of her and then put somebody else in there. It's unfair to all those people that got indicted. The list goes on, and they're good people too. They're American patriots. They were protesting a rigged election, and it should start right here. They should throw out that fake deal from Fulton County. What they should do,
They should spend their time going over. Go as a freshman to beat seniors is almost impossible. He was undefeated for 4 years. He was like 100 and something and then he went to a great college where he wrestled and was the NCAA champion and everything else. And people don't know that about him, but they have to know that about Jim Jordan. He's incredible. And his sons are here and they're also champions. So please stand up. The Jordan family. You know, in Congress, he's just like he was in wrestling. There's a lot of similarities, I'll tell you. You have a great father, fellas, and his voice. Is it true that you're this or that you're that? He's like central casting, a friend, just a great guy. What he did in Congress was amazing. Jim and everybody else will testify to that. And he's loved by the people in Georgia, and I assume he's going to be doing something because he's still a young man. Doug Collins. Thank you, Doug. Thank you, Doug. Great job. You got to watch those hearings. You got to watch the way he grilled Mueller. You remember that? Is it true that you did this? Is it true that you got that? And the guy just said, I don't know. Please let me away. Let me go home. Remember that, Doug? You'll never forget that. I have that on the highlight reels, by the way. Georgia Agricultural Commissioner, the Agriculture Commissioner, Tyler Harper. Good job you're doing, Tyler. Labor Commissioner Bruce Thompson. Bruce, thank you. Good job. An incredible senator, I have to tell you, from day one, he was on the front lines and he is a popular guy. People love him because he fights for justice. He got what was happening to the state very early on, and Bert can say it, very early on. Brandon Beach, what a great job you've done, Brandon. What a job. Thank you. And so many other politicians and representatives and people that love Georgia, so many that if I ever announced them would never get off. But I just want to thank you all for being here. We have some great people, great people here. All of the great representatives that have worked so hard. From the very first day that we take back the White House from crooked Joe Biden, I believe we're going to have the 4 greatest years in the history of our country. I believe that. Every problem Joe Biden has created can be fixed, every problem can be solved, and every injustice can be set right. We will bring this country back together through success. The word is success. They said it's revenge. They said, I'm out for revenge. I'm not out for revenge. My revenge will be success. Capital, anywhere in the world, people from Georgia go down to Washington now and they get shot. Horrible things are happening. You see graffiti all over the place, beautiful columns built 200 years ago and 100 years ago. Gorgeous columns. You say, how did they ever build them? How did they move them? They didn't have the equipment to move them. They moved them through force of will. They got them there through force of will. You look at these massive structures and you say, how did they ever do that? They didn't have Caterpillar tractors. They didn't have anything. They had their hands and their muscle. And they got it done. And now I see graffiti on it. Not going to happen. We're going to take care of our capital. We're going to take care of it. On day one, I will sign a new executive order to cut federal funding for any school at all, pushing critical race theory, transgender insanity, and other inappropriate racial, sexual, or political content onto the line. And I will keep men out of women's sports. Will fully protect and uphold our great and very important under siege Second Amendment. We will protect innocent life and we will restore free speech, and I will secure our elections. We will secure our elections. If we don't, we are a country in trouble. Our goal will be one-day voting with paper ballots and voter ID. Very simple. Yep. But until then, Republicans must go out and we have to swamp them. We have to go out and we have to get so many votes. We want this to be a landslide. That way it's too big to rig. We want to make it too big to rig. If you took the 10 worst presidents in the history of the United States and added them up,
they would not have done near the destruction to our country as Joe Biden and the Biden administration have done. So if you want to save America, then go vote. The Georgia primary is this Tuesday, March 12th, and Georgia could be the state that puts us, look, if we win Georgia, we're going to win the election. Let me put it that way. So get everyone you know, and let's send crooked Joe Biden packing. Let's send them out. So in conclusion, together we are taking on some of the most menacing forces and vicious opponents. Added them up, they would not have done near the destruction to our country as Joe Biden and the Biden administration have done. So if you want to save America, then go vote. The Georgia primary is this Tuesday, March 12th, and Georgia could be the state that puts us, look, if we win Georgia, we're going to win the election. Let me put it that way, okay? We have to win. So get everyone you know, and let's send crooked Joe Biden packing. Let's send them out. So in conclusion, together we are taking on some of the most menacing forces and vicious opponents our people have ever seen. We've never seen anything like it before. But no matter how hateful and corrupt the communists and criminals that we're fighting against are, you must never forget this nation does not belong to them. This nation belongs to you. This is your home. This is your heritage. And our American liberty is your God-given right. From Atlanta to Augusta, from Savannah to Columbus, beautiful Columbus. We just left Columbus and it's quite a place. And from Athens to right here in Rome, we inherit the legacy of red-blooded American patriots who gave their blood, sweat, and tears to defend our country and defend our freedom. We stand on the shoulders of American heroes who crossed the ocean, settled the continent, tamed the wilderness, laid down the railroads, raised up the skyscrapers, won 2 world wars, defeated fascism and communism, and made America into the single greatest nation in the history of the world. We are a nation in decline. We are a failing nation. We are a nation that is the highest inflation in 50 years, where banks are collapsing and interest rates are skyrocketing. Likewise, we are a nation where energy costs have reached the highest levels in our history. We are no longer energy independent or energy dominant as we were just a few short. But now, we are a nation in decline. We are a failing nation. We are a nation that is the highest inflation in 50 years, where banks are collapsing and interest rates are skyrocketing. Likewise, we are a nation where energy costs have reached the highest levels in our history. We are no longer energy independent or energy dominant as we were just a few short years ago. We are a nation that is begging Venezuela and others for oil. Please, please, please help us, Joe Biden says. Yet we have more liquid gold under our feet than any other nation anywhere in the world. We are a nation that just recently heard that Saudi Arabia and Russia will be reducing their oil production, while at the same time substantially increasing the price. And we met that threat by announcing that we will no longer be drilling for oil in large areas of Alaska and elsewhere on our precious land. We are a nation that is consumed by the radical left's Green New Deal, yet everyone knows that the Green New scam is fake.
and will lead to our destruction. We are a nation whose leaders are demanding all electric cars, despite the fact that they don't go far, cost too much, and whose batteries are produced in China, where materials are only available in China, when an unlimited amount of gasoline is available inexpensively in the United States, but is not available in China. And now we are a nation that wants to make our revered and very powerful army tanks the best anywhere in the world, all electric, so that despite the fact that they also are not able to go far, fewer pollutants will be released into the air as we blast our way through enemy territory in an environmentally friendly way. And they also want to make our fighter jets with a green stamp of energy savings. Though losing 15% efficiency, but allowing us to keep our enemy's atmosphere clean of emissions as we viciously and unceremoniously attack them at levels that they have never seen before. Who are these people that would do this to us? Who are these people who would destroy our country? Who are these people who want our country to be destroyed? We are a nation that ended oil exploration and production in the U.S. just as the price of oil reached an all-time high. What other country would do such a foolish thing? What other country would be so self-destructive? Can we be energy independent, even dominant again? Yes, oh yes, and quickly, says President Trump. Yes, oh yes, we can. We are a nation that surrendered in Afghanistan, leaving dead soldiers, American citizens, and $85 billion worth of the finest military equipment in the world behind. And also abandoning Bagram, one of the biggest military bases anywhere in the world, and only 1 hour away from where China makes its nuclear weapons. And we are a nation that allowed Russia and Ukraine to fight, killing hundreds of thousands of people, and it will only get worse. It would never have happened with me as your president, and for 4 straight years, it didn't happen. Likewise, the horrifying attack on Israel would never have happened. They wouldn't even have thought of doing such a thing if President Trump was in the Oval Office. Iran was broke under the Trump administration. They didn't have the money to fund Hamas, Hezbollah, and all of the other instruments of terror that they funded previously. But those sanctions were lifted by a corrupt Biden administration, and now Iran is a rich country again, with $221 billion and another $6 billion that they got for hostages from us, and $10 billion for electricity to Iraq, all compliance of an incompetent Biden administration. They gave them so many compliments and they gave them so much money. And China, with Taiwan, is next. We are a nation that allows radical left terrorists to violently attack our cities, leaving behind massive destruction and death. And nothing happens to the criminals that do these terrible things. There is no punishment. But when people who love our country protest on January 6th in Washington, they become hostages unfairly imprisoned for long periods of time. We are a third world nation that has weaponized its law enforcement against opposing political party, like never ever before has happened in our country. We've got a Federal Bureau of Investigation that won't allow bad election-changing facts to be presented to the public, and which offers $1 million to a writer of fiction about Donald Trump to lie and say it was fact, where Hunter Biden's laptop from hell was Russian disinformation, and the FBI knew it wasn't, but 51 intelligence agents said it was. And a Department of Justice that refuses to investigate egregious acts of voting irregularities and fraud. And we have a man who is totally corrupt and the worst president in the history of our country, who is cognitively impaired and in no condition to lead, and is now in charge of dealing with Russia and possible nuclear war, which would be World War III and far more devastating than any of the previous world wars because of the weaponry
that no one even wants to think about. We are a nation that no longer has a free and fair press. Fake news is all you get, and they indeed, oh yes, they are indeed the enemy of the people. They refuse to discuss the Biden crime family, but enjoy covering the false indictments of Donald J. Trump, who has done nothing wrong except win an election that was not supposed to be able to be won. We are a nation where free speech is no longer allowed, and where crime is rampant and out of control like never, ever before. We are a nation that is allowing Iran to build a massive nuclear weapon and China to use the trillions and trillions of dollars it has taken from us to build a military to rival our own. And less than 3 years ago, we had Iran, China, Russia, and North Korea in check. They respected us. They were afraid of us. They weren't going to do a thing against us, and everyone knows it. And now Russia and China are holding summits to carve up the world. And perhaps most importantly, we are a nation that is no longer admired, respected, or listened to on the world stage. We are a nation that is in many ways become a joke. And we are a nation that is hostile to liberty, freedom, faith, and even hostile to God. We are a nation whose economy is collapsing into a cesspool of ruin, whose supply chain is broken, whose stores are not stocked, whose deliveries are not coming, and whose educational system is ranked at the bottom of every single list. We are a nation that just sold a once great company, United States Steel, to Japan. We are a nation whose stock market's continued success is totally contingent on MAGA winning the next election. That's why it's going up. We are a nation where large packs of sadistic criminals and thieves are allowed to go into stores and openly rob them, beat up and kill their workers and customers, and leave with armloads of goods, but with no retribution, where the authority of our great police has been taken, where their families and pensions have been threatened, and their lives will be destroyed for the mere mention of the words law enforcement. We are a nation where fentanyl and other forms of illegal drugs are easier to get than groceries to feed our beautiful families. We have become a drug-infested nation, crime-ridden nation. We have become a nation like nobody thought possible. In many cases, we have become, quite honestly, a horrible and unfair nation. We will institute the powerful death penalty for drug dealers, where each dealer is responsible for the death during their lives of 500 people or more. Mothers will never again be forced to watch their children overdosing and hopelessly dying in their arms, screaming, "What can I do? What can I do? What can I do?" We are a nation whose once revered airports are a dirty, crowded mess. You sit and wait for hours and then are notified that the plane won't leave and they have no idea when they will, where ticket prices have tripled. They don't have the pilots to fly the planes, they don't have qualified air traffic controllers, and they just don't know what the hell they're doing. We are a nation that screens its citizens viciously at the ports, every single port. But if you are an illegal alien, you are allowed to flow through our southern border by the millions. So sad. And look what has just happened to one particular great family with a magnificent daughter who is no longer with us. We are a nation that has lost its confidence, its willpower, and its strength. We are a nation that has lost its way, but we are not going to allow this horror to continue. 3 years ago, we were a great nation, and we will soon be a great nation again. It was hard-working patriots like you who built this country. And it is hard-working patriots like you who are going to save our country. We will fight for America like no one has ever fought before. 2024 is our final battle. With you at my side, we will demolish the deep state. We will expel the warmongers from our government.
We will drive out the globalists. We will cast out the communists, Marxists, and fascists. And we will throw off the sick political class. That's what they are. They hate our country. We will rout the fake news media. We'll drain the swamp, and we will liberate our country from these tyrants and villains once and for all. Like those patriots before us, we will not bend, we will not break, we will not yield, we will never give in, we will never give up, and we will never, ever back down. With your support, we will go on to victory, the likes of which no one has ever seen before. We will evict crooked Joe Biden from the White House, and we will take back our country on November 5th, 2024. It will go down as the most important date in the history of our country. The great silent majority is rising like never before, and under our leadership, the forgotten man and woman will be forgotten no longer. We are one movement, one people, one family, and one glorious nation under God. And together we will make America powerful again. We will make America wealthy again. We will make America strong again. We will make America proud again. We will make America safe again. And we will make America great again. Thank you very much. Thank you, Georgia. God bless you all. Thank you. Thank you. Where are we going, Jake? Okay, come on. Everybody, let's go home. Bye-bye. Thank you. Okay, let me go. Woo! Everybody go home. Time to go home. Where's my truck? Where's my car? Where's my plot? There we go. Right here. My plot still standing. Where's my truck here? It's still. Woo! Chào thao, Atlanta. Đẹp quá trời mọi người. Wow. Cái thành phố tráng lệ không mọi người? Atlanta đó mọi người, đẹp ghê. Nó giống như đẹp quá. Nó tráng lệ ghê không? Cái này mấy năm đó đi chơi, còn mấy năm trước thì đi toàn là đi ra liền không à. Đi ngang qua là nó ngủ yên hết rồi. Bây giờ sáng hôm qua mình đi ngang qua đây cũng 12 giờ mấy, mà mưa nó không có đẹp, còn bây giờ vẫn còn đang 9 giờ nó đẹp lắm.
Đẹp lắm anh. Đường đỏ. Wow, đông dễ sợ. Để sao Cái cổ chạy ghế không? không nhiều lắm cao lắm rồi nó có ngân hàng á với lại khách sạn mấy tàu bến chính mấy chỗ để làm về giấy tờ này kia rồi nó xây lớn vậy đó quý vị. Cảnh xe. Khu thương mại trời ơi, ô quay luôn khách người ta lúc nào đi được cà phê nha mọi người. Bây giờ mình thấy nó không có bị cà phê này. Cảnh xe đi được một đèn trở lên. Xe rồi mọi người ơi. Mình mới chạy nổi vậy thôi đúng không? Vậy sao không mọi người? Rất là khó đi luôn chứ bây giờ Cảnh xe. có không? Đó. Hãng Coca-Cola cái giao thông đó rồi. Cái hãng Coca-Cola quay đó. Đó. Phải chạy. Crash reported ahead on I-75 south at a quarter mile. Proceed on the fastest route. Có này mình biết nhiều thứ lắm quý vị. Đi ra đi rồi nghe rồi thấy con người ta rồi cách cư xử này kia làm mình hiểu thêm nhiều vấn đề lắm. Hay lắm. Thì mình học được là mình đối nhân xử thế đúng không? Vô tình á. Vô tình là nơi ám ảnh chụp vô tình đã đặt tên cho bà đó tí thì quên rồi mà nó khám phá vô tình. Cái đa thao của nó nãy giờ mình chạy quý vị thấy không? 5 phút rồi đó mà không có hết 1 phút đâu ha. Đây nó có phi ra rồi. Ủa rơi rét đó. Đẹp quá. Quá đẹp luôn á. Vô chơi hả? Vô đây là em chỉ kia đi kìm cái đồ của tôi kỳ thôi. Rồi sẽ ăn thôi. Vô là mua con đùi tất kỳ trong nghề đi tiếp. Đó mà gửi xe đi bộ vô trong đó mua cái đường Tứ Kỳ xong rồi tới tháng rồi. Đẹp quá.
số này. Cô nhìn lên. Nó giống như hồi đó nói New York nhưng bây giờ Atlanta nhìn nè, dễ sợ không? Mà giờ này gần 10 giờ đêm. Chụp hay sớm đâu anh. Trời ơi, có xe kìa. Anh đang cứng nha quý vị. Atlanta nè.